Một tờ thánh chỉ, ta và muội muội thứ xuất cùng được tuyển chọn vào cung. Ta được phong làm hoàng hậu, muội muội làm quý phi. Người đời đều nói ta số phận tốt đẹp, mẫu nghi thiên hạ, quang vinh gia tộc, cả đời hưởng phú quý vinh hoa. Nhưng chỉ có ta biết, ta chỉ là vật trang điểm cho muội muội, là kết quả của một ván cờ đế vương. Hoàng hậu như ta, chỉ là hư danh. Số phận đã định sẵn, trong chốn thâm cung ăn thịt người này, ta sẽ sống cô độc đến già, không tình không yêu. Thủy Chi, giúp ta trải đầu đi, bệ hạ sẽ không đến đâu. Trong chiếc gương đồng, phản chiếu dung nhan thanh tú, không buồn không vui. Trên người là hỷ phục đỏ rực rỡ, lấp lánh xa hoa, lại ẩn chứa đầy mỉa mai. Ta là hoàng hậu do đương kim thánh thượng đích thân tuyển chọn vào cung, cùng ngày nhập cung, còn có muội muội thứ xuất của ta, vị quý phi kia, cũng giống như ta, được kiệu 8 người khiêng từ cổng chính hoàng cung vào thẳng cung Đan Quế. Hoàng hậu như ta, trở thành trò cười lớn nhất thiên hạ. Lão ma ma mặt không chút biểu cảm chải tóc cho ta, giọng nói lạnh lùng. Thánh thượng khẩu dụ, hoàng hậu nương nương thân thể yếu ớt, không nên uống rượu, nên ở trong cung nghỉ ngơi cho tốt, không cần phải đi vấn an thái hậu. Ta nuốt xuống chua xót trong lòng, gật đầu đáp lại. Ta là thê tử được thánh thượng dùng kiệu 8 người rước vào cung, cho dù hắn không yêu ta, ta vẫn là hoàng hậu trong mắt người đời. Cho nên, rượu hợp cẩn chỉ có thể do ta uống. Thánh thượng nói như vậy, nào phải là quan tâm ta yếu ớt, chẳng qua là sợ quý phi buồn lòng mà thôi. Cả thiên hạ đều biết, thánh thượng yêu quý phi đến mức nào. Nếu không phải vì xuất thân thứ xuất, bị thái hậu kịch liệt phản đối, thì làm sao thánh thượng lại chọn ta, một người nhạt nhẽo, vô vị trong số những tiểu thư khuê các kia. Chỉ vì thánh thượng sớm nghe được, ta tuy là đích nữ, nhưng mẫu thân mất sớm, tính tình nhu nhược, trầm mặc ít nói, dễ nắm bắt. Như vậy, vừa bảo toàn được tình cảm sâu đậm của hai người, vừa bịt được miệng lưỡi thế gian. Người đời đều nói ta số phận tốt đẹp, mẫu nghi thiên hạ, quang vinh gia tộc, cả đời hưởng phú quý vinh hoa. Nhưng chỉ có ta biết, ta chỉ là vật trang điểm cho muội muội, là kết quả của một ván cờ đế vương. Chỉ khi ta ngồi vào vị trí hoàng hậu, người trong lòng hắn mới không phải chịu uất ức. Hắn cho nàng ta được sủng ái, được hưởng nghi thức của chính thê. Dưới sự cho phép của thánh thượng, quý phi không cần hành lễ với ta, có thể cùng hắn tiếp nhận vạn quốc triều bái, thay ta dẫn đầu các phi tần hành lễ tế thần tằm. Hoàng hậu như ta, chỉ là hư danh. Số phận đã định sẵn, trong chốn thâm cung ăn thịt người này, ta sẽ sống cô độc đến già, không tình không yêu. Trong cung Phượng Nghi, nến đỏ thắp sáng rực rỡ, hương thuốc thoang thoảng. Thủy Chi chọn ra linh chi chất lượng không tốt lắm, cẩn thận lên tiếng. Hôm nay lại có người mới tiến cung, nghe nói trong đó có một người là biểu muội của bệ hạ, cháu gái của thái hậu nương nương. Nghe nói dung mạo như hoa như ngọc, chỉ là thân thể có chút yếu ớt. Ta cười nhạt, không đáp lại. Để thể hiện tấm chân tình của mình, chắc hẳn lúc này thánh thượng đang ở cung Đan Quế, cùng người hắn yêu thương tâm sự. Chỉ đáng thương cho những nữ tử như hoa kia, còn chưa kịp nở rộ, đã héo tàn trong chốn thâm cung. Đến ngày thỉnh an, ta cuối cùng cũng được gặp những đóa hoa kiều diễm kia. Nữ nhi của thái phó, Tô Miên Miên, được phong làm thục phi, muội muội của hộ quốc tướng quân, Thẩm Minh Châu, được phong làm giao phi, còn có cháu gái nhà mẹ đẻ của thái hậu, biểu muội của thánh thượng, Cố Thanh Âm, được phong làm mẫn phi. Dưới con mắt của mọi người, quý phi ăn vận lộng lẫy, chậm rãi bước đến muộn. Ta biết, nàng ta không phải đến để gặp ta, mà là đến để xem thử những tân nhân vừa nhập cung này, có ai là mối đe dọa cho nàng ta hay không. Còn ta, nàng ta căn bản không để vào mắt, giống như lúc chưa xuất giá vậy. Phụ thân bản tính phong lưu, sau khi cưới mẫu thân ta, vẫn chứng nào tật nấy, nhân lúc mẫu thân mang thai, lại cưới thêm vợ bé. Mà mẫu thân của muội muội chính là hoa khôi được sủng ái nhất. Muội muội thừa hưởng nhan sắc khuynh thành của mẫu thân, cùng với trái tim thông minh lanh lợi, nàng ta hoạt bát, khéo ăn nói, rất được phụ thân yêu thích. Lúc bệ hạ còn là hoàng tử, trong một lần dự yến tiệc, đã phải lòng muội muội. Từ đó, địa vị của muội muội trong lòng phụ thân ngày càng nặng. Nặng đến mức phụ thân vốn còn chút áy náy với ta, trong mắt cũng không còn chút tình cảm nào nữa. Sau khi bệ hạ đăng cơ, lập tức hạ chỉ phong muội muội làm hoàng hậu, mẫu nghi thiên hạ. Thánh chỉ vừa ban xuống, cả triều đình xôn xao. Nhưng thân phận của muội muội trong mắt thái hậu chính là ti tiện, không ra thể thống gì. Tân hoàng đăng cơ, triều đình bất ổn. Sau lưng là thái hậu mắng chửi, phía trước là các lão thần gây áp lực. Dưới nhiều áp lực, thánh thượng không thể nhịn được nữa, liền thuận miệng chỉ định ta, một người mờ nhạt làm hoàng hậu. Cuộc đời của ta cứ như vậy bị chôn vùi bởi một tờ thánh chỉ. Ý định ban đầu của thái hậu là dùng tam phi để chia sẻ sủng ái của quý phi. Nhưng quý phi rốt cuộc cũng thừa hưởng thủ đoạn của mẫu thân nàng ta, dùng cách tự hủy hoại bản thân, ép thánh thượng phải cứng rắn đưa thái hậu đến chùa Thanh Long, cầu phúc cho quốc gia. Cũng có một số cô nương nông nổi, bắt chước cách ăn mặc của quý phi, bỏ ra số tiền lớn mua chuộc cung nhân, mai phục ở Ngự Hoa Viên, chờ cơ hội gặp gỡ thánh thượng. Quý phi biết được, chỉ lặng lẽ nhốt mình trong cung,
không ăn không uống. Thánh thượng nổi giận, nhất thời tức giận, hạ lệnh đánh chết những người đó, lại gọi tất cả phi tần có phẩm hàm trong hậu cung đến vĩnh hạng chứng kiến. Y phục trắng tinh khôi bị nhuộm đỏ bởi siro tươi, sau lưng siro thịt be bét, nhìn thấy cả xương trắng, giống như lá phong mùa thu. Từ đó về sau, hậu cung vốn dĩ sóng gió, bỗng chốc yên ắng như tờ. Những nữ tử vốn muốn tranh giành vinh quang cho gia tộc cũng đều dập tắt hy vọng. Những ngày tháng cô tịch trong cung khiến chúng ta phải nương tựa vào nhau, đặc biệt là Mẫn Phi Cố Thanh Âm, rất giống muội muội đã mất sớm của ta. Tỷ tỷ, muội từng nghe nói, cửu diệp trùng lâu 2 lạng, ve sầu đông chí 1 đồng, sắc cùng tuyết năm ngoái, có thể chữa bệnh tương tư. Vị mỹ nhân trước mắt thần sắc nhàn nhạt, trong nụ cười rõ ràng mang theo một tia chua xót. Nàng ta từ nhỏ đã yếu ớt, được gia đình cưng chiều từ bé, chỉ vì chót yêu bệ hạ, bất chấp gia đình phản đối, bước chân vào chốn thâm cung 10 thước này. Nhưng đổi lại, chỉ là sự thờ ơ, lạnh nhạt, để rồi tương tư thành bệnh. Vào cung đã được mấy tháng, các nàng ấy vẫn chưa từng được gặp mặt thánh thượng. Còn ta, may mắn hơn các nàng ấy một chút. Chỉ trong ngày đại hôn, vội vàng gặp qua vị phu quân kia của ta một lần. Vị đế vương tuổi đôi mươi, văn võ song toàn, hùng tài đại lực kia, lại dùng tình sâu đậm, thủy chung như nhất. Nhưng người nhận được chân tình của hắn, lại không phải chúng ta. 4 mắt nhìn nhau, không nói nên lời. Lúc này, ta mới phát hiện, ngôn ngữ của mình thật nghèo nàn đến mức không tìm ra một câu chữ nào để an ủi Thanh Âm đang chìm đắm trong tương tư. Hay có lẽ, bản thân ta cũng đã che sạn rồi. Vào năm thứ 2 ta nhập cung, Tây Bắc đại hạn, dân chúng lầm than. Tiền triều nhân cơ hội dâng tấu, nói quý phi là hồ ly tinh chuyển thế, mê hoặc bệ hạ, làm loạn triều cương, mới khiến trời giáng tai họa, dân chúng lầm than. Khẩn cầu thánh thượng, xử tử yêu phi, trả lại bình yên cho đại tề. Bệ hạ nổi giận, cầm nghiên mực ném thẳng vào lão thần dâng tấu, hành động này khiến quần thần phẫn nộ. Tất cả đều quỳ xuống can gián, cầu xin bệ hạ xử tử quý phi. Chuyện đã đến nước này, bệ hạ vẫn không nỡ để quý phi chịu uất ức. Thiên tử nhất nộ, thay phơi vạn dặm. Hắn rút thanh kiếm bên người ra, rớt chết mấy lão thần cầm đầu, trong nháy mắt, siro nhuộm đỏ triều đường, không ai dám hé răng. Trong số đó, có cả phụ thân của Thục phi. Nghe tin tức truyền đến từ triều đường, trái tim ta không khỏi chìm xuống. Không kịp suy nghĩ nhiều, ta vội vàng dẫn Thủy Chi đến cung lưu vân của Thục phi. Thục phi mặc áo tang trắng toát, tay cầm trường kiếm, dung nhan thanh lãnh toát lên vẻ lạnh lùng như đáy vực sâu, giống như một đóa hoa lê đang nở rộ. Sao vậy, muội muốn rớt vua sao? Người trước mắt đỏ hoe đôi mắt, ánh mắt kiên quyết, giơ trường kiếm lên định xông vào triều đường. Muội đã từng nghĩ đến chưa, nếu muội đi, cả nhà họ Tô sẽ bị diệt tộc. Ta nghe muội nhắc đến, ca ca của muội mấy tháng trước vừa mới sinh được một đứa con trai, muội còn 2 muội chưa gả chồng. Thanh kiếm trong tay rơi xuống đất. Nàng ta cắn chặt răng, cố kìm nén tiếng nấc nghẹn ngào, 10 ngón tay đan vào nhau, khớp xương trắng bệch, nàng ta ngồi sụp xuống đất, khóc nức nở. Không biết qua bao lâu, khi ngẩng đầu lên, đã là một mảnh bình tĩnh. Nhưng đôi mắt vốn sáng ngời, đã mất đi ánh sáng ngày nào, chỉ còn lại nỗi đau đớn tột cùng. Chuyện triều đường, cuối cùng cũng bị bệ hạ đè xuống, hậu táng cho mấy vị lão thần, lại tấn phong cho các phi tần trong hậu cung. Thục phi vốn là tứ phi, được tấn phong lên làm thục gia phu nhân, phẩm nhất. Từ ngày đó trở đi, Thục phi chuyển đến sống ở tiểu Phật đường trong cung Lưu Vân, ngày ngày ăn chay niệm Phật, không bước chân ra khỏi cửa cung nửa bước. Mùa xuân năm Thiên Hựu thứ 7, quý phi mang thai, cùng lúc đó, Tây Bắc mưa thuận gió hòa, bệ hạ vô cùng vui mừng. Ngày lễ hội hoa triều, vạn quốc đến chúc mừng, bệ hạ mở tiệc chiêu đãi quần thần, cùng chung vui. Vũ nữ ba tư trên sàn nhảy, eo thon như liễu, làn da trắng nõn ẩn hiện sau lớp sa đỏ, khiến người ta không khỏi liên tưởng. Quý phi ngồi trên cao lại lạnh mặt, nhìn chằm chằm vào vũ nữ đang say sưa biểu diễn, không nói một lời. Thấy người trong lòng giận dỗi, bệ hạ như đứa trẻ làm sai, cẩn thận ôm eo nàng ta, dịu dàng dỗ dành. Ta cúi đầu, thân sắc nhàn nhạt. Giao phi cười khổ, cầm lấy một bình rượu uống cạn. Mẫn phi nước mắt lưng tròng, ngây ngốc nhìn hai người, vừa bi thương vừa bất lực. Vì quý phi mang thai, bệ hạ bất chấp có sứ thần nước ngoài đang ở đó, ân cần đưa quý phi về cung Đan Quế. Sứ thần nước ngoài lộ vẻ mặt khó xử, nhưng cũng có chút khó tin. Hoàng hậu nương nương mới là thê tử của bệ hạ, ở đất nước chúng tôi, quý phi không thể sánh vai cùng quân vương. Ta mỉm cười, ung dung, duy trì đến khi yến tiệc kết thúc. Có phải thê tử hay không thì có quan trọng gì, chỉ cần bệ hạ yêu thích, có phải thê tử hay không thì có gì khác biệt. Quý phi mang thai, không thể tự mình hầu hạ, nhưng cho dù như vậy, bệ hạ vẫn luôn ở bên cạnh nàng ta. Để người đẹp vui lòng, hắn nguyện hóa thân thành tiểu thương buôn bán rong, vụng về gánh hàng rong, học cách giao hàng ở Vĩnh Hạng. Các công nhân khác nhìn thấy, cũng thức thời tránh đi, sợ làm phiền nhã hứng của hai vị, rước họa vào thân. Khi quý phi mang thai được 3 tháng,
bệ hạ cho người đón mẫu thân nàng ta vào cung, ban cho cáo mệnh phu nhân, phẩm nhị. Đây là vinh dự mà ngay cả mẫu thân ta cũng chưa từng có được. Hoa Khôi một thời, bỗng chốc trở thành cáo mệnh phu nhân, phẩm nhị. Chỉ vì nàng ta sinh được một cô con gái tốt. Không biết từ lúc nào, ta nghe Linh Chi vừa từ ngoài cung trở về kể lại, trong dân gian đang lưu truyền một câu ca dao. Đừng sinh con trai hãy sinh con gái, gả cho đế vương làm vợ hiền, một khi được sủng ái, vinh hoa phú quý, cáo mệnh ban cho. Ta cùng Giao Phi và Mẫn Phi trải qua lễ Tết Đoan Ngọ ở điện Giao Phòng. Tin đồn bên ngoài dần dần lắng xuống, chỉ nghe nói phủ thái sư ngày ngày người ra vào tấp nập, vô cùng náo nhiệt. Nào ngờ, Tết Đoan Ngọ vừa qua, liền có người phóng hỏa ở Ngự Hoa Viên. Ngọn lửa bùng lên dữ dội, suýt chút nữa thì cháy đến cung đan quế của quý phi. Quý phi động thai khí, bệ hạ nổi giận, lập tức cho gọi thái y đến trần trị suốt đêm, mãi cho đến khi trời sáng, cung đan quế mới yên ắng trở lại. Sau khi điều tra kỹ lưỡng, hóa ra là do một tiểu cung nữ không hiểu chuyện. Vì muốn tích phúc cho đứa bé trong bụng quý phi, bệ hạ đặc biệt hạ lệnh cắt giảm chi tiêu trong hậu cung. Quý phi là người kiêu ngạo, đối với hạ nhân trong cung càng thêm hà khắc. Cho nên, tiểu cung nữ trực đêm đói bụng không chịu nổi, nửa đêm dậy nướng khoai lang, trong lúc ngủ gà ngủ gật, vô ý đá vào đống lửa, mới suýt chút nữa gây ra đại họa. Bệ hạ biết chuyện, không hề cảm thấy quý phi có lỗi, ngược lại còn cho rằng tiểu cung nữ cố ý phóng hỏa, có ý đồ hãm hại quý phi. Tiểu cung nữ hết lời cầu xin, nhưng nhìn thấy vẻ mặt sợ hãi của quý phi, bệ hạ đã nhẫn tâm hạ lệnh đánh chết nàng ta. Để người hắn yêu thương không phải mang tiếng xấu, bệ hạ đổ hết mọi tội lỗi lên đầu ta. Lý do vô cùng nực cười, lại là ta đường đường là hoàng hậu, lại không làm tròn trách nhiệm quản lý hậu cung. Vì vậy, đặc biệt hạ lệnh cấm túc ta 3 tháng, không được bước chân ra khỏi điện Giao Phòng. Nhưng trong cung ai mà không biết, hoàng hậu ta nhìn thì có vẻ oai phong, nhưng thực chất chỉ là vật trang trí cho hậu cung. Từ khi ta nhập cung, mọi việc lớn nhỏ trong cung đều do quý phi quản lý, còn ta chỉ phụ trách một số việc vặt vãnh. Để tránh lời ra tiếng vào, bệ hạ đặc biệt ban thưởng rất nhiều dược liệu quý hiếm, nói là ta trời sinh yếu ớt, không tiện lao động. Vì vậy, để người hắn yêu thương tiếp quản mọi việc lớn nhỏ trong hậu cung. Người sống lâu trong chốn thâm cung đều trở nên tinh danh, khôn khéo. Đối với hành động của bệ hạ, ai cũng hiểu rõ, đó chính là sự thiên vị dành cho quý phi. Vào tháng thứ 2 ta bị cấm túc, trong hậu cung xảy ra một chuyện động trời. Giao Phi, người lâu nay không được sủng ái, vậy mà lại mang thai. Bệ hạ sau khi say rượu, tình cờ gặp Giao Phi đang một mình ngắm trăng, nhân lúc men rượu, đã cưỡng bức nàng ta. Giao Phi vốn là người đoan trang, chính trực, cảm thấy vô cùng nhục nhã, thậm chí còn muốn dùng một dải lụa trắng kết liễu đời mình. Nhưng phi tần tự sát là tội lớn, liên lụy đến 9 họ, vì gia tộc, Giao Phi đành lựa chọn cam chịu số phận. Ban đầu, nàng ta cứ nghĩ mình có thể sống yên ổn trong cung cho đến hết đời. Nào ngờ, chỉ một đêm mưa móc, lại mang trong mình long thai. Sợ quý phi nghe được sẽ tức giận, bệ hạ 3 lần 7 lượt dặn dò hậu cung, không ai được phép tiết lộ nửa lời. Nhưng chuyện lớn như vậy, làm sao có thể giấu được? Khi quý phi mang thai vừa tròn 6 tháng, nàng không may bị động thai khi đang đi dạo chơi. Quý phi đau lòng khôn xiết, suốt ngày biếng ăn bỏ uống. Sau khi đã dưỡng sức khỏe, để tích phúc cho đứa con xấu số, nàng bèn mời quốc sư đến. Để có thể mang thai lần nữa, quý phi đã nhờ quốc sư bói toán, nhưng kết quả bói toán khiến nàng vô cùng kinh ngạc. Sao chổi đã hiện, 3 năm nữa mới có thể. Dưới sự truy vấn gay gắt của quý phi, cuối cùng quốc sư cũng phải tiết lộ việc Giao Phi đang mang thai. Sự dối trá trắng trợn này, làm sao một người kiêu ngạo như quý phi có thể chịu đựng nổi? Nàng đã cãi nhau một trận lớn với hoàng thượng ngay tại chỗ, rồi phất áo bỏ đi. Để dỗ dành người trong lòng vui vẻ, hoàng thượng đã bất chấp tất cả, đứng trước cửa cung đan khuyết suốt 3 ngày 3 đêm. Cuối cùng, vào sáng ngày thứ 4, hoàng thượng đã đích thân đến cung Trường Lạc của Giao Phi. Tin tức Giao Phi sảy thai truyền đến khi ta và Mẫn Phi đang bốc thuốc. Mùi hương của bạc hà và ngũ vị tử mới hái, mang theo sương sớm ban mai, thanh khiết tự nhiên, khiến đầu óc ta tỉnh táo. Nương nương, nghe nói là do hoàng thượng tự tay làm. Viên thuốc vừa mới luyện xong rơi xuống đất, vang lên một tiếng nặng nề. Mẫn Phi rưng rưng nước mắt, bàn tay trắng nõn siết chặt vạt áo, giọng nói thê lương. Đó là con của chàng ấy mà, sao chàng ấy có thể nhẫn tâm như vậy chứ? Sau khi hết hạn cấm túc, ta và Mẫn Phi cùng nhau đến cung Trường Lạc. Người con gái rạng rỡ mà ta gặp lần đầu tiên, giờ đã không còn nữa, thay vào đó là một cái xác rỗng tuếch. Nhìn thấy chúng tôi, nàng chống người ngồi dậy, gương mặt không son phấn trắng bệch, mái tóc dài chấm eo buông xõa lòa xòa. Ta và Mẫn Phi đau lòng nắm lấy tay nàng, nhẹ nhàng an ủi. Trên gương mặt Giao Phi vẫn luôn giữ nụ cười nhàn nhạt. Dường như nàng đã thực sự nghe lọt tai, nhưng cũng có vẻ như đã cam chịu số phận. Những gì tỷ tỷ nói, muội muội đều ghi nhớ, giờ thì không còn sớm nữa, tỷ tỷ cũng nên quay về đi. Ta thà rằng Giao Phi khóc lớn một trận,
Nàng càng bình tĩnh như vậy, ta càng cảm thấy bất an. Lúc chúng tôi bước ra khỏi cửa cung, thị nữ thân cận của Giao Phi rưng rưng nước mắt, bước ra nói: "Xin hai vị nương nương khi rảnh rỗi, hãy ghé thăm nương nương nhà chúng tôi nhiều hơn." Qua lời nói của thị nữ, ta được biết thuốc phá thai mà hoàng thượng đích thân mang đến, lượng hồng hoa trong đó gấp đôi liều lượng thông thường. Trải qua chuyện này, cánh cửa cung đan khuyết lại một lần nữa mở ra, hai người làm hòa như chưa có chuyện gì xảy ra. Chỉ là Giao Phi, cả đời này sẽ không thể mang thai được nữa. Rõ ràng là mùa hè nóng rực, nhưng trái tim ta lại như rơi vào hầm băng, lạnh đến thấu tim. Hậu cung lạnh lẽo đến rợn người, chẳng qua chỉ là nơi chúng tôi sống lay lắt qua ngày. Hoàng thượng hứa hẹn với người trong lòng của chàng ấy một đời một kiếp, nhưng lại nhốt chúng tôi, những người con gái đẹp như hoa, trong hậu cung tối tăm, cắt đứt mọi mong muốn của chúng tôi. Giết người không dao, còn đau đớn hơn cả lăng trì. Chào mừng bạn đến với thế giới giải trí đầy cuốn hút của A Đậu. Tại đây, các câu chuyện đều được sáng tạo độc quyền và tuân thủ nguyên tắc cộng đồng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và ủng hộ. Đừng quên bấm thích và đăng ký để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé các bạn. Nhìn cơn mưa xối xả ngoài cửa sổ, lòng ta chua xót vô cùng. Thủy Chi sợ ta buồn, vội vàng đến an ủi ta, kể cho ta nghe những chuyện ngốc nghếch của nàng ấy hồi nhỏ ở nhà ngoại. Nhìn vẻ mặt lo lắng của Thủy Chi, ta cảm thấy có chút đau lòng. Không biết từ lúc nào, Thủy Chi hoạt bát lanh lợi, cũng có thể tự mình chống đỡ một vùng trời. Có lẽ, đây chính là quy luật sinh tồn trong hậu cung. Không thể thay đổi bất cứ ai, vậy thì chỉ có thể thay đổi chính mình. Sau khi Giao Phi sảy thai, cơ thể yếu ớt, ta đã luyện thuốc cho nàng ấy, chủ yếu là để bổ khí huyết. Khi cho vị thuốc dẫn cuối cùng vào, thì đã là canh ba. Thủy Chi đã ngủ say, còn ta vì trong lòng lo lắng cho Giao Phi, nên ngủ không ngon giấc. Trong lúc ngủ gà ngủ gật, ta mơ màng nhìn thấy Giao Phi mặc một thân áo trắng, nhẹ nhàng bay đến. "Tỷ tỷ, hôm nay muội phải về nhà rồi, ngày trước chúng ta từng có thời gian vui vẻ bên nhau, nên muội đến để từ biệt tỷ. Muội là đích nữ của phủ tướng quân, sinh ra đã cao quý, quyết không thể để người khác xem thường. Hắn tuy là bậc đế vương, nhưng sao có thể làm nhục muội như vậy chứ? Tất cả những chuyện này đều là do hắn tự tay gây ra. Bây giờ, muội ở trong cung này cũng chẳng còn gì lưu luyến nữa, chi bằng về nhà sớm còn hơn." Ta còn chưa kịp lên tiếng, thì nghe thấy tiếng Thủy Chi hốt hoảng truyền đến, khiến ta giật mình tỉnh giấc. "Nương nương, Giao Phi nương nương, quy tiên rồi." Ta vội vàng mặc y phục, dẫn theo Thủy Chi đến cung trường lạc của Giao Phi. Còn chưa đến cửa cung, đã nghe thấy tiếng khóc than vang trời dậy đất từ bên trong, một màu trắng tang tóc, càng khiến không khí thêm phần thê lương. Các phi tần đến phúng viếng cũng chỉ lác đác vài người, ngoài ta ra, chỉ còn có Mẫn Phi. Cùng đến với Mẫn Phi, còn có Thục gia phu nhân, người đã lâu không bước chân ra khỏi cửa, chỉ quanh quẩn bên đèn sách và cửa Phật. Giao Phi Thẩm Minh Châu được kết luận là chết vì bệnh. Nhưng ta biết, trái tim nàng ấy đã chết từ lâu rồi, chết từ cái ngày bị hoàng thượng cưỡng bức, đó là bóng ma cả đời nàng ấy không thể nào quên được. Một người cao quý như nàng ấy, tôn nghiêm, kiêu ngạo, dè dặt, tất cả đều tan biến trong khoảnh khắc ấy. Còn đau đớn nào hơn cái chết của trái tim? Đối mặt với cuộc sống nhục nhã, Giao Phi đã lựa chọn cái chết. Đối với nàng ấy, đây mới là sự giải thoát thực sự. Thục gia phu nhân mân mê chuỗi tràng hạt trên tay, thân sắc nhàn nhạt, trong đôi mắt vốn đã không còn cảm xúc giờ đây chỉ còn lại một mảng lạnh lẽo. Giao Phi, cuối cùng cũng được về nhà rồi. Nhưng người đã vào cung, nào còn nhà để về nữa, chẳng qua chỉ là tự an ủi bản thân mà thôi. Nhà, đối với chúng ta, thật sự là một thứ quá xa xỉ. Cái chết của Giao Phi không hề tạo nên bất kỳ gợn sóng nào trong hậu cung, giống như việc con mèo con chó được các phi tần nuôi nấng chết đi vậy. Có lẽ là vì áy náy với Giao Phi, hoàng thượng đã truy phong nàng ấy làm hoa giao hoàng quý phi, an táng tại Phi Lăng. Ngày Giao Phi qua đời tròn một tuần, ta đã kéo Mẫn Phi cắt giấy dán cửa sổ suốt cả đêm. Phần lớn đều là hình con thỏ mà Giao Phi yêu thích, có con đứng một mình, có con túm tụm lại với nhau, có con to, có con nhỏ. Chỉ tiếc là, người thích thỏ đã không còn nữa rồi. Trong số 3 vị phi tần nhập cung cùng lúc, giờ chỉ còn Mẫn Phi là vẫn bình an vô sự. Tỷ tỷ, sớm muộn gì chúng ta cũng giống như vậy thôi. Giọt nước mắt của Mẫn Phi rơi xuống mu bàn tay ta, lạnh đến thấu xương. Đúng vậy, nếu cứ tiếp tục như thế này, e rằng không đến vài năm nữa, tính mạng của tất cả chúng ta đều sẽ bị chôn vùi ở nơi đây. Ta không muốn sống một cuộc sống như vậy, cũng không cam tâm sống một cuộc sống như vậy. Thu qua đông đến, thoáng chốc đã đến kỳ tuyển tú 3 năm một lần. Ngày tuyển tú, hoàng thượng cho mời ta, Mẫn Phi, Hoa Tần, Cảnh Tần và một số phi tần có địa vị cao khác. Có lẽ là mọi người đều đã quá thất vọng, nên đã ngầm thống nhất với nhau, không ai đến cả. Hoàng thượng nổi giận lôi đình, truyền thánh chỉ, kẻ nào không đến, giáng xuống làm thường dân, giam lỏng suốt đời. Ta không muốn nhịn nữa, liền tháo phượng quan, cởi bỏ phượng bào, mặc một thân áo trắng quỳ lạy hoàng thượng. Xin hoàng thượng minh xét,
Việc tuyển tú do quý phi quyết định là được rồi, thần thiếp không muốn làm chuyện che giấu tai mắt thiên hạ. Hoàng hậu vẫn còn đó, mà quý phi lại chủ trì tuyển tú, quả thực là không hợp lễ nghi. Hoàng thượng rõ ràng biết là không thể, nhưng vẫn cố tình làm như vậy, bắt chúng ta phải đến đó, chẳng qua là muốn che mắt thiên hạ mà thôi. Lời vừa dứt, hai người kia đều vô cùng kinh ngạc. Tuy nhiên, đây cũng là lần đầu tiên ta lấy hết dũng khí, chính thức tuyên chiến với hoàng thượng và quý phi. Không biết chuyện này đã đến tai triều đình như thế nào. Chỉ sau một đêm, vô số tấu chương như tuyết rơi gửi đến ngự án của hoàng thượng, đồng loạt yêu cầu hoàng thượng nghiêm trị yêu phi. Quý phi không dám manh động, chỉ đành nuốt giận, lựa chọn vài cô gái có nhan sắc tầm thường, xuất thân thấp kém, phong làm mỹ nhân, nhét vào hậu cung. Hoàng thượng biết rõ mình đuối lý, vì muốn bảo toàn thanh danh cho người trong lòng, nên chỉ trách phạt qua loa cho xong chuyện, phạt quý phi nửa năm bổng lộc. Mùa thu năm Thiên Hữu thứ 10, cũng là năm thứ 5 ta nhập cung. Ta vốn sợ lạnh, thấy sắp sang đông rồi, nên đã sớm chuẩn bị than sưởi ấm, đeo thêm miếng đệm đầu gối. Mẫn phi từ trước đến nay vốn yếu ớt, không chịu được lạnh, nghĩ đi nghĩ lại, ta đành lấy từ trong kho ra một chiếc áo choàng lông cáo trắng cho nàng ấy. Ban đầu chỉ là một chút tâm ý của ta, nào ngờ lại gây ra họa lớn. Chiếc áo choàng lông cáo đã bị mẫu thân của quý phi cướp mất. Sóng trước chưa kịp yên, sóng sau đã ập tới. Lúc Thủy Chi mang áo choàng lông cáo ra khỏi cửa, còn chưa đến cung vị ương của Mẫn phi, đã nhìn thấy mẫu thân của quý phi ngồi trên kiệu, đang định đến cung đan khuyết. Thủy Chi muốn tránh cũng không kịp nữa, đành phải quỳ xuống hành lễ. Mẫu thân của quý phi vốn là người có thủ đoạn, sau khi mẫu thân ta qua đời, bà ta liền tiếp quản việc quản lý tài chính của phủ. Ta tuy là đích nữ, nhưng cuộc sống trong nhà còn không bằng muội muội thứ xuất của quý phi. Mẹ con bà ta không dám trắng trợn bắt nạt ta, nhưng lại âm thầm giở trò sau lưng. Trước mặt mọi người, bà ta đối xử với ta vô cùng chu đáo. Hành động này, bất luận ai nhìn thấy, cũng đều phải khen ngợi một câu dịu dàng hiền thục. Thời gian lâu dần, mọi người dường như đã quên mất, người cùng các phu nhân chè chén say sưa kia, ban đầu chỉ là một kỹ nữ thấp hèn trong lầu xanh. Cứ mỗi lần nhận được thiếp mời, bà ta lại dẫn ta theo, bất chấp mưa gió, đi tham gia đủ loại yến tiệc. Nhưng áo bông bà ta chuẩn bị cho ta căn bản không thể che chắn được gió rét, sờ vào thì dày dặn, nhìn thì ấm áp, nhưng khi tách ra, bên trong lại là bông lau. Chứng sợ lạnh của ta cũng bắt đầu từ đó. Bây giờ, bà ta ỷ vào thân phận tôn quý của mình, hễ là thứ gì bà ta thích, đều bị bà ta vơ vét vào tay. Nhưng cũng bởi vì quý phi, nên mọi người đều chọn cách nhắm mắt làm ngơ, dù sao cũng chỉ là chút đồ vật ngoài thân, nếu vì thế mà đắc tội với quý phi, quả thực là không đáng. Lúc Thủy Chi được người ta đưa về, trên người đầy thương tích, rõ ràng là đã bị dùng hình. Chủ tử, Thủy Chi vô dụng, không thể tự tay mang áo choàng lông cáo đến cho Mẫn phi nương nương. Nói xong, liền ngất lịm đi. Ta lo lắng vô cùng, vội vàng cho mời thái y đến chữa trị cho Thủy Chi. May mà chỉ là vết thương ngoài da, không tổn thương đến nội tạng, chỉ cần nghỉ ngơi một thời gian là khỏi. Chuyện này ồn ào đến mức này, hoàng thượng lại chọn cách làm ngơ, rõ ràng là đang thiên vị quý phi. Hơn nữa, chỉ là trách phạt cung nữ, cũng không phải chuyện gì to tát. Nhưng bọn họ quên mất, Thủy Chi là thị nữ thân cận của ta, trách phạt thị nữ thân cận của hoàng hậu, chính là công khai làm nhục mặt mũi hoàng hậu. Ta ra lệnh cho Linh Chi trang điểm cho ta theo kiểu hoàng hậu, đội phượng quan, trước mắt bao người quỳ xuống trước cửa ngự thư phòng. Mẫu thân quý phi giữa hoàng cung dám cả gan trách phạt cung nữ, lạm dụng tư hình, rõ ràng là không xem thần thiếp ra gì, xin hoàng thượng hạ chỉ, nghiêm trị mẫu thân quý phi. Thần thiếp là hoàng hậu, mẫu nghi thiên hạ, hôm nay thần thiếp xin thề trước mặt tổ tiên, nếu hoàng thượng có ý bao che, thần thiếp sẽ tuyệt thực đến chết. Mẫn phi nghe tin chạy đến, cũng cùng ta tuyệt thực. Nhưng mùa đông lạnh giá, thân thể yếu ớt của Mẫn phi làm sao chịu nổi, ta nhất quyết không đồng ý. Nhưng Mẫn phi tính tình bướng bỉnh, kiên quyết không chịu. Thôi vậy, đành phải dặn dò thị nữ thân cận của nàng ấy chăm sóc nàng ấy thật tốt, nếu có gì bất thường, lập tức cho mời thái y. Thấy ta và Mẫn phi như vậy, các phi tần khác cũng lần lượt noi theo. Hậu cung không yên, triều đình cũng không được yên ổn. Trong nháy mắt, hành vi của mẫu thân quý phi đã khiến muôn dân phỉ nhổ. Các vị lão thần thương xót con gái đang ở trong hậu cung, lần lượt dâng tấu chương vạch trần tội ác của mẫu thân quý phi. Nuôi dưỡng mãnh thú, tham ô của công, những việc ác bà ta đã làm, kể sao cho hết.